Hello, Liễu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liễu Handmade. Video này Liễu sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu túi hoa cúc đang rất là hot. Mà mẫu này cưng lắm các bạn, móc nhanh, cỡ tầm nửa tiếng là chúng ta có thể móc xong chiếc túi này. Thì với chủ đề là nguyên chiếc túi này tạo thành một chiếc bông hoa này, hai mặt, cái phần gáy và phần mặt sau nó cũng là tạo hình một cái bông hoa cúc tượng trưng rất là to, và cái sợi dây này là tượng trưng cho cái cành cây cúc nè. Còn đây là hai chiếc lá, mình vừa tạo điểm nhấn cho chiếc túi mà vừa đeo nó tạo thành cái chìa khóa cho chiếc túi đó các bạn, và cũng có thể là tượng trưng cho chiếc lá của hoa cúc nữa nha. Đó, tổng thể của chiếc túi của mình là nó sẽ có mô phỏng như vậy nha. Nguyên liệu mình sử dụng hôm nay đó là len miêu cotton 50g. Thì một chiếc túi á, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình khoảng 2 cuộn màu trắng. Màu xanh thì mình sử dụng mã màu 25 nha. Đây là màu vàng tươi. Rồi một chiếc túi các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 3 mã màu như vậy. Riêng màu trắng là các bạn chuẩn bị 2 cuộn. Kim thì mình sử dụng kim SKC đầu 3.5 để mình móc cho chiếc túi nó cứng cáp lên chút xíu. Chuẩn bị thêm cho mình một chiếc kim khâu len và một hạt nút hít nha. Thì toàn bộ những nguyên liệu dụng cụ len, kim móc, kim khâu mình đều có bán ở shop, và mình để cái link ở dưới bài mô tả. Các bạn kích vào link Shopee hoặc là Lazada để chọn mua những mã màu len và những dụng cụ để chúng ta học móc cái mẫu túi hoa cúc xinh hot trend này nha. Đầu tiên các bạn lấy cho mình là 2 sợi len để chúng ta móc chập đôi nha. Tạo một vòng tròn ma thuật. Ngoắt sợi len. Móc lên cho mình 3 mũi móc xích. 1 2 3. Móc vào trong vòng tròn ma thuật này cho mình là 12 mũi móc kép nha. 1 2 3 4. Mình đã móc xong 12 mũi kép vào chung một vòng tròn ma thuật. Thì các bạn siết cái sợi len này cho chặt lại, và mình sẽ móc một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi kép này nè các bạn, là tính cái xích 1 2 3, xích thứ tư đó nha. Rồi chúng ta sẽ móc một mũi dời vào trong móc đó. Bắt đầu lên hàng thứ hai. Thì lên hàng thứ hai này trở đi là chúng ta sẽ dùng 3 mũi móc xích để chúng ta tận dụng nó là một chân móc kép, cho nên là 3 mũi móc xích này các bạn sẽ có cách móc như sau để cho nó xoắn lại, nó có cái độ xoắn như kiểu của mũi kép này các bạn. Cái kim móc mình đang như này ha, các bạn sẽ quay kim móc lại, quay lại đó, cho cái sợi len nó xoắn lại một vòng đó, rồi chúng ta móc một mũi móc xích, xoắn lại, xoay lại một vòng, móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Là nó có cái độ xoắn xoắn này là các bạn ha. Còn mũi móc xích thứ ba là các bạn sẽ móc bình thường nha. Rồi 3 mũi móc xích này chúng ta sẽ tính tương đương là một mũi móc kép giống như hàng dưới nha. Rồi chân móc đầu tiên này các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi móc kép. Đáng lẽ là cái chân móc đầu tiên là 2 mũi móc kép vào chung một chân móc, nhưng mà mình tính cái mũi móc xích này là một mũi móc kép rồi, cho nên là chúng ta chỉ móc một mũi thôi nha. Rồi chân thứ hai các bạn sẽ móc tiếp vào cho mình là mỗi chân móc 2 mũi móc kép nha. Đây, các bạn sẽ móc đều như vậy cho mình là mỗi chân móc 2 mũi móc kép, và kẹp cái sợi len thưa này đi vào trong chân móc luôn. Rồi các bạn móc tiếp theo như vậy cho đến chân cuối nha. Mình đã móc đến chân cuối cùng. Chân cuối cùng là chúng ta có tổng là 12 cụm chữ V. Đó là chúng ta có 24 chân móc nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ móc một mũi dời vào chân móc của mũi xích thứ ba này. Xích thứ nhất, xích thứ hai, đây là xích thứ ba đây. Các bạn sẽ móc một mũi dời vào xích thứ ba đó nha. Tại vì cái chân thứ ba này là cái chân mà chúng ta xem nó tương đương như một mũi móc kép đó. Đó, xong rồi các bạn sẽ móc một mũi móc xích nữa, siết chặt và cắt len là mình đã xong cái phần nhụy màu vàng nha. Nóng cái nhụy của mình cho nó bằng ra chút xíu, là khi mình móc nó có đó.
Rồi các bạn lấy xì len màu trắng cũng chặt sợi luôn các bạn ha. Và mình đưa cái kim vào tại cái vị trí mà mình vừa cắt len lúc nãy đó. Cho kim vào và móc lên cho mình 2 mũi móc xích. 1 xích, 2 xích. Chỉ có cái vòng thứ hai của màu vàng này thì mình tận dụng cái mũi móc xích này là một mũi kép thôi, còn các vòng khác thì bình thường các bạn nha. Rồi đâm kim vào trong móc mà chúng ta vừa lên xích đó, móc cho mình một mũi đơn và kẹp luôn 2 cái sợi len thừa này vào trong móc cho mình nha. Sorry các bạn, là mình móc lên một mũi móc kép. Đây, chân đầu tiên chúng ta móc một mũi móc kép nha. Chân thứ hai các bạn sẽ móc 2 mũi kép vào chung một chân móc cho mình. Đó là mình sẽ tăng cái vòng tròn này lên 1 2 1 2 đó các bạn. Đấy, chân thứ hai là ngay đỉnh của cái mũi kép đầu tiên của hàng dưới đó nha. Bắt đầu các bạn sẽ lặp lại công thức tương tự như vậy cho mình là 1 2. Cứ như vậy các bạn lặp lại cho hết vòng cho mình là 1 2 1 2. Đó, hàng thứ hai mình tăng 2 chân móc, 2 mũi kép vào chung chân móc thì hàng thứ ba mình sẽ tăng là 1 2 1 2 như vậy ha. Móc đến chân cuối cùng rồi, chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời vào chân móc của mũi kép đầu tiên này. Đây, kéo lên qua nha các bạn. Móc xong hàng này thì nó có cái độ dúm như vậy thì các bạn sẽ canh chỉnh nó ra chút xíu nha, cho nó bằng ra chút xíu rồi mình sẽ móc tiếp, hoặc là móc xong rồi chúng ta canh luôn một lần cũng được. Rồi bắt đầu lên tới hàng thứ tư nha. Kết thúc hàng thứ ba chúng ta sẽ có là 36 chân móc. Đến hàng thứ tư móc lên cho mình 2 mũi móc xích, móc vào chân đầu tiên một mũi kép, chân thứ hai một mũi kép. Đến chân móc thứ ba các bạn sẽ móc mũi ngoặt trước vào cái chân chữ V này, thì mũi ngoặt trước các bạn sẽ móc vào đây xuống phía dưới này, thay vì mình móc tại cái chân đây thì chúng ta sẽ móc xuống phía dưới này luôn. Đó, các bạn sẽ móc trực tiếp xuống dưới đó nha. Rồi cái chân tăng này là chúng ta sẽ móc 2 mũi, thì các bạn sẽ móc trực tiếp 2 mũi ngoặt trước vào cái chân đó luôn. Đó, 2 mũi ngoặt trước luôn các bạn nha. Rồi bắt đầu tới chân thứ hai, cụm tiếp theo các bạn sẽ móc cho mình một kép, 2 kép. Đây, cụm chữ V ở dưới này thì các bạn sẽ móc 2 mũi ngoặt trước vào chung một chân móc. Đó, các bạn sẽ móc tương tự một cụm như vừa rồi đó cho tất cả đến chân cuối cùng mình dừng lại nha. Đến chân cuối cùng rồi thì các bạn cũng móc một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi kép này để kết thúc hàng thứ tư. Bắt đầu lên hàng thứ 5 các bạn sẽ móc tiếp cho mình 1 xích, 2 xích. Toàn bộ hàng thứ 5 này bây giờ chúng ta sẽ móc mũi ngoặt trước hết nha. Đây, chân đầu tiên các bạn sẽ móc vào đây cho mình mũi ngoặt trước. Chân thứ hai ngoặt trước. Chân thứ ba ngoặt trước luôn. Rồi 1 2 3. Chân thứ tư là chân chúng ta sẽ tăng nha. Mình sẽ tăng so với hàng dưới là 1 mũi kép, hàng dưới là 1 1 2 thì hàng trên là 1 1 1 2 thì mình tăng tại cái vị trí này. Đó, 3 mũi liên tiếp 1 1 1 rồi tới mũi này là 2. Các bạn sẽ lặp lại tương tự như vậy nha. Đây, toàn bộ đều móc mũi ngoặt trước hết các bạn nha. 1 1 1 và 2. 2 là tại cái vị trí này nha.
Rồi các bạn sẽ lặp lại như vậy cho đến chân cuối cho mình ha. Chúng ta cùng kết hàng lại bằng một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi kép này. Lên hàng thứ 6 chúng ta sẽ chia phần cánh hoa, và hàng thứ 6 này ở đây có 2 mép len nè, các bạn sẽ móc 1 mép bên trong này thôi các bạn nha, móc 1 mép bên trong này thôi, còn mép bên ngoài chừa lại để mình khâu ráp với cái phần kia tạo thành một chiếc túi đó các bạn. Rồi tại chân móc này các bạn sẽ không có lên mũi xích nữa nha. Chúng ta chia cánh hoa nè, ngoắt sợi len, bỏ chân móc đầu tiên đây, móc vào chân thứ 2 này, một mũi nửa kép, ngoắt sợi len, đâm kim tiếp vào tại cái chân móc đó, móc cho mình một mũi kép, và tại cái chân móc này móc tiếp một mũi kép nữa, là chúng ta có 3 mũi vào chung một. Đến cái chân bên cạnh các bạn cũng móc tương tự một cụm như vậy cho mình nha, mà luôn luôn là móc 1 mép thôi. Đây chúng ta sẽ lấy 1 mép như vậy thôi nha. Rồi một cụm là 2 mũi kép vào chung một chân móc, rồi hạ xuống một mũi nửa kép vào tại cái chân móc đó luôn. Đó là mình đã tạo xong một cánh hoa. Rồi chúng ta sẽ cắt ra một chân móc, móc vào chân kế tiếp này một mũi đơn, nhưng mà là mũi đơn ngoặt trước nè. Đây các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc này nha, móc lên cho mình một mũi đơn ngoặt trước, siết chặt lại là mình đã xong một cánh hoa đầu tiên. Tương tự cánh hoa thứ 2 các bạn cũng ngoắt lên, bỏ trong móc đầu tiên nha, móc vào chân thứ 2 này, mép ở trước một mũi nửa kép, tiếp tục 2 mũi kép vào chung một chân móc, rồi chân kế bên các bạn lặp lại 2 mũi kép, hai mũi kép, rồi đến mũi nửa kép. Đó là 6 chân móc. 2 chân móc này chúng ta móc 6 mũi liên tiếp như vậy nha. Bỏ một chân móc, móc vào chân kế bên, bỏ chân móc này nha, móc vào chân kế bên bằng một mũi đơn, nhưng mà mũi đơn của ngoặt trước nha, đâm kim vào xuống này, móc một mũi đơn ngoặt trước, siết chặt lại. Đó là các bạn sẽ tạo tương tự thêm cho mình 10 cánh hoa như vậy nữa nha. Mình đã móc đến chân cuối cùng rồi, thì để tiếp giáp giữa chân cuối cùng và cái cánh hoa đầu tiên này thì các bạn cũng móc tương tự một mũi đơn ngoặt trước cho cái cánh cuối cùng, và mình móc một mũi dời vào chân móc đầu tiên bên này, đây tại cánh hoa này nha các bạn, móc một mũi dời kéo qua, siết chặt lại, rồi chúng ta sẽ cắt len nha. Rồi các bạn cho cái sợi len này xuống phía dưới tại cái chân móc này, rồi chúng ta sẽ giấu, dùng kim khâu len để giấu cái sợi chỉ thừa này đi vào trong chân móc này luôn ha. Rồi các bạn sẽ móc cho mình tương tự công thức cùng size, đó sẽ có 2 miếng hoa như thế này, rồi chúng ta sẽ ráp lại thành chiếc túi nha. Bây giờ chúng ta sẽ móc đường gân nối giữa 2 túi để tạo một cái phần gáy cho chiếc túi của mình nó lớn á các bạn. Thì các bạn sẽ thấy một cái phần mà nổi các bạn, hàng ngoài cùng đó, lúc nãy mà mình móc 1 mép rồi còn chừa lại 1 mép, thì các bạn sẽ móc tiếp vào cái mép này cho mình nha. Đây các bạn sẽ chọn những cánh hoa nào bất kỳ thôi, các bạn sẽ móc trong 9 cánh hoa còn trừ lại 3 cánh hoa này để chúng ta làm cái phần miệng túi nha. Rồi chọn một cái cánh hoa bất kỳ này nè các bạn, đấy quay ngược lại chúng ta sẽ nhìn cho nó dễ hơn nha. Đó, chọn một cái cánh hoa bất kỳ để chúng ta bắt đầu móc vào làm cái phần gáy túi. Đây cho sợi len vào, móc lên cho mình 1 xích, 2 xích, rồi móc vào tại cái chân lên xích này một mũi kép, rồi các bạn sẽ móc tiếp theo là mỗi chân móc một mũi kép như vậy nha. Đó, nó hiện sẵn cái chân móc lên cho mình rồi, mình chỉ việc móc mũi kép đều như vậy thôi. Rồi các bạn sẽ móc
tiếp theo như vậy cho mình nha. Mỗi trong móc là một mũi kép, các bạn móc chừa lại 3 cánh hoa cho mình nha. Đến cánh hoa thứ 9 này mình sẽ dừng lại nè. Mình đã móc đến chân cuối cùng rồi. 3 cánh hoa này chúng ta sẽ chừa lại nha. Và cái đoạn len này các bạn sẽ cắt cho mình có chiều dài khoảng tầm là 30 cm để mình khâu ráp vào chiếc túi luôn nha. Rồi, ở cái đoạn cuối này các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc xích nữa để chúng ta kết len. Rồi kéo cái sợi len này qua, siết chặt lại chút xíu, cho kim khâu len vào hai sợi len này để chúng ta khâu ráp hai chiếc túi lại với nhau, hai miếng túi lại với nhau nha. Rồi ở cái miếng bên kia thì các bạn cũng làm tương tự như vậy. Ở đây nó sẽ có một mép len nó nổi lên nè, thì chúng ta sẽ khâu ráp vào một mép len đó nha. Cũng chừa ra 3 cánh hoa ở trên đầu để mình làm cái phần miệng túi. Và bắt đầu chúng ta sẽ khâu ráp nè. Từ cái cánh hoa bên này, cái góc cánh hoa bên này, chúng ta sẽ khâu ráp qua góc cánh hoa bên này nha, chính giữa hai cánh hoa đó các bạn. Đây, mình kéo sát vào và bắt đầu cứ một chân móc bên này chúng ta sẽ khâu với một chân móc bên kia. Đó, các bạn sẽ khâu tương tự như vậy cho đến chân cuối cùng cho mình nha. Đó, nhớ là siết chặt cái phần này lại để cho cái phần khâu ráp của mình nó đẹp ha. Rồi khâu tiếp theo như vậy cho mình đến chân cuối này luôn ha các bạn. Mình đã khâu đến chân cuối cùng rồi thì các bạn sẽ thực hiện giấu sợi cho mình nha. Ở tại chân móc này các bạn sẽ đẩy cái sợi len xuống phía dưới và chúng ta sẽ giấu vào trong phần thân túi này các bạn. Cái đoạn này các bạn siết chặt lại nha để nó khỏi bị tuột cái sợi len của mình. Đây, giấu thêm vào cho mình khoảng 5 đến 7 chân móc nữa. Vòng tới vòng lui thêm 2-3 lần nữa cho nó khỏi bị tuột được cái sợi len của mình xài thời gian lâu á các bạn nha. Rồi chúng ta cắt len nè, mình nắn chỉnh cho chiếc túi nó tròn trịa lại các bạn nha. Đó, cái phần mà chúng ta tạo gáy nè là mình sẽ để được nhiều đồ vào trong cái phần tạo gáy đó nha. Rồi, chiếc túi hoa cúc của mình thì cánh nó sẽ xòe ra chứ nó không có cụp nha. Rồi mình để qua một bên, chúng ta cùng bắt đầu móc phần dây và phần trang trí nha. Bắt đầu mình lấy sợi len màu xanh, chúng ta móc chiếc lá nha. Và toàn bộ cái túi này mình đều móc sợi chập, cho nên các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 2 sợi len song song như vậy, tạo cho mình một nút thắt, siết chặt lại, móc lên 10 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Rồi ngoắt sợi len, bỏ 2 chân móc, móc vào chân thứ 3 cho mình một mũi nửa kép. Rồi ngoắt sợi len, móc vào chân tiếp theo một mũi kép. Rồi các bạn sẽ thực hiện liên tiếp cho mình các mũi kép tiếp theo. 2 3 4 mũi kép liên tiếp. Rồi hạ xuống mũi nửa kép. 2 chân cuối các bạn hạ xuống cho mình mũi đơn, 1 đơn, 2 đơn, siết chặt sợi len lại, chúng ta lên 1 xích, 2 xích. Rồi móc vào cái phần mà đây, cái phần cộm ở phía sau của sợi len đó các bạn, 1 mét, móc cho mình vào đây một mũi dời, siết chặt sợi len lại và móc tại cái chân móc này cho mình một mũi đơn nữa.
là cái chân cuối cùng chúng ta có 2 mũi đơn vào chung một chân móc nha, và lên 2 xích để tạo cái phần nhọn của chiếc lá. Rồi quay bên trái này các bạn sẽ móc tương tự như mép bên phải, tức là chân đầu tiên móc 1 mũi đơn, chân thứ hai mũi nửa kép. Đó là mình đã tạo được cái phần nhọn của chiếc lá rồi nha. Rồi 4 chân liên tiếp là 4 mũi kép, 1 kép, 2 kép, 3, 4. Xong 4 mũi kép rồi, chân cuối cùng các bạn sẽ hạ xuống cho mình 1 mũi nửa kép. Rồi để kết thúc các bạn sẽ móc vào 1 xích, 2 xích, đâm kim vào tại cái chân móc cuối cùng này, móc cho mình 1 mũi dời. Đây, mình đã xong chiếc lá đầu tiên. Tiếp theo các bạn sẽ móc lên cho mình chiếc lá thứ hai. Thì để móc chiếc lá thứ hai các bạn sẽ móc lên cho mình 1 xích, 2 xích, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rồi móc 10 mũi xích thì các bạn sẽ cong nó lại như thế này để các bạn xem là cái phần tạo cho chìa khóa đó là nó đã đủ dài chưa. Đó, nếu các bạn mà muốn nó dài hơn thì các bạn sẽ móc thêm cho mình 2-3 xích nữa. Còn các bạn mà muốn ngắn thì các bạn chỉ móc chừng này, khi cong lại là nó sẽ đạt như thế này nha. Rồi nếu mà muốn dài thì các bạn sẽ móc thêm 1 xích hoặc 2 xích nữa là tùy các bạn nha. Đó là cái phần để chúng ta tạo cái sợi dây xích. Rồi thì mình móc 11 mũi móc xích thôi nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ tạo lên chiếc lá thứ hai. Chiếc lá thứ hai thì các bạn sẽ móc tương tự như chiếc lá thứ nhất. Rồi thì tại cái vị trí này các bạn sẽ móc lên cho mình 10 mũi móc xích nữa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rồi chúng ta sẽ có tổng cái sợi dây xích này là 21 mũi móc xích nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ móc một chiếc lá nó đối xứng với chiếc lá bên này. Đối xứng tức là cái phần gốc này nó sẽ nằm ở phần gốc tại vị trí này, còn đây là cái phần nhọn của chiếc lá thì nó nằm ở phần đầu này. Đó, các bạn sẽ lưu ý như vậy để chúng ta móc chiếc lá cho nó đúng. 2 chiếc lá nó tạo cái phần chìa khóa như thế này nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ móc tiếp theo nè. Các bạn sẽ bỏ chân móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai cho mình 1 mũi đơn, chân thứ ba 1 mũi đơn, chân thứ tư mũi nửa kép, và 4 chân tiếp theo là 4 mũi kép. 1, 2, 3, 4. Rồi chân cuối cùng là chân nửa kép. Rồi chúng ta sẽ móc 1 xích, 2 xích để hạ xuống tại cái chân cuối cùng này, kéo len qua là xong một mép bên trái, một mép bên phải các bạn. Rồi các bạn sẽ móc đối xứng một mép bên trái tương tự như vậy, là chúng ta sẽ xoay cái phần cuốn lá này lại. Các bạn sẽ móc tiếp theo nè, xoay phần cuốn này lại, móc lên cho mình 1 xích, 2 xích, móc vào tại cái chân đó luôn. Tiếp theo cho mình là mũi nửa kép nha. Rồi cái cuốn này chúng ta để đó, nó làm thành cái phần chìa khóa rồi. Rồi móc liên tiếp cho mình 4 mũi kép ở 4 chân móc. 1 kép, 2 kép, 3, 4. Rồi còn lại 3 chân cuối cùng các bạn sẽ móc xuống cho mình mũi nửa kép nè, mũi đơn, chân cuối cùng mũi đơn. Rồi cái phần này là mình sẽ tạo phần nhọn y chang như phần bên này, thì các bạn sẽ móc lên cho mình 1 xích, 2 xích, móc vào trong cái phần nhọn này cho mình là 1 mũi dời nha. Rồi xong 1 mũi dời, các bạn sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên lúc mình khởi tạo này, 1 mũi dời tiếp theo nữa.
Đó là mình sẽ tạo một cái phần nhọn tương tự giống như chiếc lá bên này nha. Rồi các bạn sẽ thực hiện cắt len và giấu cái đoạn len thừa này vào sau bên dưới phần mặt trái của chiếc lá cho mình nha. Rồi các bạn sẽ giấu thẳng nó vào đây các bạn nhé. Rồi sau khi giấu len xong là được một cặp chiếc lá như vậy nha. Các bạn chỉnh cho cái phần cuốn lá nhọn nhọn lên chút xíu để tạo cái phần điểm nhấn cho nó cân nha. Đó, một cặp chiếc lá của mình nó sẽ như vậy. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ dùng cái sợi len màu xanh móc chiếc lá đó luôn để mình móc vào cái phần túi này, tạo một cái phần dây xách cho chiếc túi nha. Đây, ở tại cái vị trí mà chính giữa của mũi kép này, các bạn sẽ đâm kim vào ở cái mũi kép thứ hai nha. Mũi kép thứ nhất nó không có đủ lực nặng để nó giữ cái chiếc túi của mình khi mình đeo đồ nặng, cho nên các bạn phải đâm kim vào mũi kép thứ hai. Đây, ở giữa mũi kép thứ hai này các bạn sẽ lấy len cho mình màu xanh, ngoắt sợi len qua. Rồi giữ cái phần len ngắn, lát nữa mình sẽ khâu giấu nó vào bên trong nha. Đó, chúng ta móc lên mũi móc xích. Rồi các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình mũi móc xích. Nếu mà sử dụng cái túi cho em bé, các bạn sẽ móc cái sợi dây xích này có chiều dài khoảng tầm là 80 cm. Nếu mà móc cho người lớn thì các bạn sẽ móc sợi dây này có độ dài 100 cm. Rồi các bạn sẽ móc tùy chỉnh như vậy nha. Mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn móc xong chiều dài của sợi dây nha. Các bạn móc xong đủ chiều dài của sợi dây rồi thì các bạn sẽ bắt đầu ráp cái chiếc lá này vào để nó tạo cái phần móc khóa cho chiếc lá này. Thì để ráp chiếc lá này vào, các bạn sẽ đưa một cặp chiếc lá này vô. Đây, một cặp chiếc lá này vô. Rồi chúng ta sẽ móc mũi móc xích tiếp theo nè. Đó. Đó, đưa vô như vậy rồi chúng ta sẽ móc tiếp mũi móc xích như vậy nha. Rồi các bạn muốn cái chiếc lá của mình nó cao hay nó thấp thì các bạn sẽ móc thêm mấy xích nó như vậy nha. Đó, khi đeo vào chiếc túi thì chiếc lá của mình nó sẽ có cái độ toàn ten nó ở trên sợi dây nó như vậy nha. Rồi các bạn sẽ móc thêm cho mình cỡ tầm là 10 mũi móc xích nữa là chúng ta sẽ bắt đầu gắn cái sợi dây này vào trong chiếc túi. Rồi đó, các bạn muốn sợi dây chiếc lá của mình nó tới đâu thì các bạn cứ điều chỉnh nó tới đó là được nha các bạn. Rồi bắt đầu mình sẽ móc nó xuống ở bên này để chúng ta kết hai cái phần sợi dây nó lại với nhau trong chiếc túi này. Các bạn cũng đâm tương tự như vậy vào cái mũi kép thứ hai nha. Đây, mũi kép thứ hai để nó tạo một cái lực nặng cho chiếc túi nó không có bị xệ. Đó, và các bạn móc một mũi đơn rồi, móc tiếp vào đây cho mình một mũi đơn nữa. Đó, hai mũi đơn như vậy cho nó chắc chiếc túi nha. Rồi bắt đầu mình sẽ cua lại đây, móc vào trong sợi dây này cho mình thêm một hàng mũi dời nữa để chiếc túi của mình nó, chiếc sợi dây của mình nó chắc nè. Quay vào đây, móc vào từng mũi đơn cho mình thêm một hàng mũi dời. Rồi nó sẽ câu lại phía bên kia thành một cái dây dày với hai đường móc như vậy nha các bạn. Đó, câu xuống này hai mũi đơn rồi các bạn sẽ câu ngược lại mỗi chân móc một mũi dời như vậy cho đến mép túi phía bên này cùng các bạn nha. Mình đã móc đến chân cuối cùng. Khi mình dời mũi thì cái sợi dây xích của mình đeo á, nó rất là dày chắc chắn nè các bạn. Rồi, và ở chân cuối cùng này thì các bạn cũng sẽ móc vào đúng cái chân mà mình lúc mình vừa móc lên mũi đơn đó các bạn, móc đúng vào trong đó cho mình một mũi đơn nữa. Rồi, đó là cái chân bên này cũng hai mũi đơn, mà cái phần xích bên này cũng hai mũi đơn cho nó tương xứng như vậy các bạn nha. Rồi chúng ta sẽ cắt len nè, siết chặt lại, đẩy cái sợi len đó vào xuống lại tại cái chân móc này luôn. Rồi bây giờ ở phần này nó sẽ có hai sợi len
Đây, 2 sợi len một cặp như vậy. Chúng ta sẽ dùng một cặp 2 sợi len này, mình sẽ gút chặt nó lại, siết chặt lại cho mình khoảng 2 vòng. Đó, rồi cái túi của mình là rất là chặt rồi. Thì các bạn sẽ dùng kim khâu len để các bạn giấu 4 cái sợi len này lên vào trong cái sợi xanh này cho mình luôn nha. Các bạn sẽ giấu lẻ hai sợi trước nha, chứ cái kim khâu len của mình nó nhỏ quá, nó không có vô được 4 sợi cùng một lúc. Các bạn sẽ giấu kiểu dít dắt như vậy cho nó khỏi bị tuột cái sợi len của mình ra nha. Đó, giấu qua giấu lại. Đây, nó đi tiệp vào trong cái sợi xích của mình luôn như vậy ha. Rồi, được một đoạn dài rồi đó, các bạn sẽ đâm nó vào ngay chỗ cái mũi đơn dời này nè các bạn, cho nó nằm, cái sợi len nó nằm ở giữa này, nó không có bị lộ ra ngoài khi mình cắt đó nha. Đây, cho nó vào giữa đây luôn, siết lại là chúng ta sẽ xong 2 sợi đầu tiên nè. Khi mình giấu lên nó rất là kỹ, nó không có bị lồi ra nha. Các bạn sẽ giấu 2 sợi còn lại tương tự như vậy nữa nha các bạn. Sau khi giấu lên xong thì các bạn sẽ gắn cho mình một hạt nút hít vào ngay cái cánh hoa chính giữa này. Ở đây có 3 cánh hoa ha, thì các bạn sẽ gắn vào vị trí chính giữa của cánh hoa này. Đây, các bạn sẽ gắn đúng cái vị trí này cho mình, là mình đã có một chiếc túi đeo hoa cúc hoàn chỉnh, rất là cưng. Khi móc thì các cái cánh hoa nó bị vụp thì các bạn sẽ chỉnh cho nó bằng ra như thế này là chúng ta đã hoàn thành xong cái mẫu túi hoa cúc bé bé cưng này nha. Mình sẽ đo thành phẩm cho các bạn xem. Rồi, chiếc túi của mình nếu mà tính luôn cái phần cánh hoa là 15 cm nha. Còn cái phần mà chúng ta sử dụng là cái phần bên trong cánh hoa thì là 12 cm. Đó, mình sẽ để được tiền lẻ nè, thẻ xe, giấy tờ, hoặc là thêm một ít thỏi son vào đây nữa cũng được. Đó, chiếc túi của mình mini vậy nhưng mà cái công năng sử dụng nó cũng được nhiều lắm đó các bạn. Rồi, các bạn thấy video này hay nhớ cho Liệu xin một like với nha, và để lại bình luận bên dưới nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa rõ, hoặc là các bạn móc thành công, các bạn cũng để lại bình luận bên dưới để cho mình biết, mình có động lực mình ra thêm nhiều video mới nữa nha. Rồi, bye bye các bạn, chúc các bạn móc thành công nha. See you.